chào tất cả các bạn từ thủ đô Bogota của Colombia. Colombia là quốc gia còn một chút duyên nợ với lại người dân. Mặc dù tình hình an ninh ở Colombia đối với khách du lịch đã cải thiện rất nhiều trong nhiều năm vừa qua, tuy nhiên ở Bogota, nạn trộm cắp, cướp giật vẫn xảy ra hết sức thường xuyên. Và ở thủ đô Bogota còn có rất nhiều những khu mà khách du lịch không nên tới, tại vì đó rất là nguy hiểm. Và vào những ngày cuối năm của năm 2019, trong một lần dạo chơi ở thủ đô Bogota, do bất cẩn, mình đã đi lạc vào một khu vực nguy hiểm. Và sau đó đã bị hai tên cướp dùng dao xông vào đâm để nhằm cướp bóc đồ của mình. Và hậu quả của vụ cướp đó là mình đã bị đâm rất nhiều nhát trên toàn cơ thể, bị chấn thương khá là nặng và máu chảy đầm đìa khắp nơi. Đây là hình ảnh ghi lại được một tuần sau khi vụ cướp đó xảy ra. Các vết thương vẫn còn rất rõ và vẫn còn khá đau đớn. Và sau khi các tên cướp đã cướp được đồ của mình và bỏ chạy, một mình ngồi bên vỉa hè, máu me đầm đìa, thì có một người phụ nữ Colombia đi qua. Cô ấy đã dừng lại và gọi bác sĩ, gọi cảnh sát đến để giúp đỡ. Và người phụ nữ Colombia đó tên là cô Clara, cô sống ở gần đó. Hôm đó cô Clara có việc gì đó đi ngang qua. Khi thấy mình trong tình trạng như vậy, cô đã gọi cảnh sát và xe cứu thương, rồi đưa mình đến bệnh viện để điều trị. Điều trị xong bệnh viện, cô đưa mình về nhà rồi chăm sóc, nấu nướng cho ở. Còn đây là cái kỷ vật, cái áo mình đã mặc trong cái lúc bị tấn công đó. Cái áo này vẫn còn bị thấm rất nhiều vết máu mà các bạn sẽ xem ngay sau đây. Mình quyết tâm không giặt và muốn giữ lại như một cái kỷ niệm tiêu cực về những chuyến đi, và cũng như là một cái lời nhắn nhủ là mình phải cẩn thận, thận trọng hơn nữa trong mỗi chuyến đi của mình và không bao giờ được lơ là. Này còn vẫn rất nhiều vết máu. Sau hơn 4 năm một chút, vẫn còn rất là rõ. Và cả sau lưng nữa cũng bị ảnh hưởng, cũng bị đâm. Và nhân dịp chuyến đi lần này tới Colombia, mình đã có một cuộc hẹn với cô Clara, người đã cứu sống mình trong cái lần bị tấn công vài năm trước, để ôn lại một chút và để xem cô ấy bây giờ sống ra sao. Và bây giờ mời các bạn cùng mình tới thăm cô Clara, vị cứu tinh của mình. Càng gần tới nhà cô Clara thì cái ký ức của mấy năm trước càng hiện về rõ một. Đây là cái con phố mà đã chứng kiến cái vụ việc đó. Và bây giờ mình đã tới con phố nhà cô Clara. Đây là con phố số 51, 51A. Ở Colombia thì phố xã không có tên mà được đánh theo số. Đây là nơi đã diễn ra những cái phi vụ đẻ đời nhất. Bây giờ mình đã tới nơi và bây giờ đang chờ cố xuống để cố mở cửa cho mình. Hola. ¿Te debo ir? Espera, no, Clara. Listo. Ôi, cô đã ra hết nơi. Ôi, qué dicha. Hola. Ven acá, ¿cómo has estado? Qué rico verte. Estás hermoso, beautiful. Muchacho, camina, sigue, sigue. Bien.
Bien. ¿Yo? Sí. ¿Cómo has estado? Đây là cô Clara. Sau nhiều năm mới gặp lại. ¿Cómo has estado? ¿Cuántos años hace ¿Cuántos años? que viniste? ¿Por qué no- Cuatro. ¿Por qué no llegó acá? Cuatro, cinco, cuatro ¿Por qué no años. llegó Cuatro acá? años. Cuatro ¿Por qué años. no vino para acá? A dormir, sleeping. Sleeping. A dormir. Yeah. Español no pa. No, vamos allá aquí. De acá llegó, ¿se acuerda? Ah, bueno, vea. Y aquí tengo 3 apartamentos. Mira, Và đây là nơi ở của cô Clara và cũng là cái nơi mà cô ấy đã giúp mình sau cái vụ tai nạn đó. Mọi ký ức lại lùa về. Ký ức từ 4 năm trước. Tất cả vẫn y xì như những ngày xưa. Nhà của cô ấy. Chúng ta đi thăm nhà cô ấy một chút. Và đây là cái phòng mà phòng này cô đã cho mình ở một đêm ở đây. Để tiện cho các bạn xem nhà của cô ấy. que suba por ahí. Por la Ah. escalera. Ok. Ah, esa pared es escalera. À, Tô Bogota. Bogotá, vea. Chévere, ¿no? Sí, bien. ¿Y ya almorzó? Bueno, ¿Ya comió? no. ¿Quiere Muy bien. que vamos y almorzamos y yo lo invito? ¿Quiere? Camino. Ah, clínica. No, la No. clínica es la que queda allí, por ese edificio azul bajando. Clínica. Sí, Ah. Marley. Marley Clínica. Marley. Ah. Es Marley. Yo. Claro, sí, acá, Blanca, tómele, coja ese y tómele acá. Acá estaba yo. Voy a quitarle À, todo. cô ấy tả lại cái cảnh ngày xưa cô ấy chăm sóc mình như nào. Đây là cái ghế mình ngồi. Còn cái này cái ghế mà cô ấy ngồi chăm sóc mình xong là Y usted đưa chân lên để acá, cô ấy chữa vết thương. Usted ahí, siéntese acá. Pon el pie ahí. Ahí, la pierna. Póngala ahí À, para que sea igual. Y Juan. Juan, À, y yo acá. cũng ở El đây. mismo estamos recordando, Blanca. Ellos son rusos. ¿Tú eres ruso entonces? Ruso, sí. ¿Ah? Ujú. Tú eres ruso. Hablo ruso. Hablas rusa, hablo ruso. vietnamita, Vietnamita. español, Español inglés. no. Inglés. Español no. No, Español no. Inglés. pero por Inglés, sí. ¿cuánto tiempo vas a estar en Colombia? Ah, ¿cuánto tiempo? 3 semanas. 3 semanas. Pero ya tienes plan para que va a visitar Medellín, Barranquilla, Medellín, Cartagena. Cartagena, ¿Por qué no va? Pregunto. Santa Marta. Sí, Fernando vive Cartagena. mi hijo Ah, vive en Cartagena y tiene Fernando ahora. Fernando vive en Cartagena y es igual que acá el negocio. Tiene habitaciones también. như vậy là con trai của cô Clara Fernando cũng sống ở thành phố Cartagena, nơi mà mình cũng sẽ tới. Và cô ấy, Claro. Y llega allá. cô ấy bảo là mình Y nên va a thuê cái Cartagena. căn phòng của Claro. anh đó. ¿Quieres comer algo o quieres un café y vamos y nos tomamos un café? ¿O quieres acá que te haga un café? ¿O quieres vamos y se toma y come algo? ¿Qué quieres hacer? Yo te invito. Cô mời mình có hỏi muốn cà phê hay ăn cái gì đó không, hay cô làm cho mình có cà phê.
Café. Café, por favor. Un café. Por favor. Que vayamos a tomar café o Aquí. aquí quiere un café. Aquí café. Espere, Sí, sí. Blanca. Te amo. Chao. Chao. Está manejando. Café. Café colombiano. Café colombiano. Colombiano. La zona cafetera, dígale. Que la zona cafetera. ¿Ya fue a la zona cafetera? No, No. Tiene que ir a la zona cafetera. porque eso es divino. Ya La le zona escribo cafetera fuera de Bogotá. Ahorita le ponemos acá en el Vietnam. teléfono. También mucho café. En Mucho Vietnam, Vietnam. sí, Sí, mucho, mucho café. café. Café en Vietnam. pero Sí. bien. Gracias. Este café es de la zona cafetera. Tiene un poco de sabor a dulce porque está sembrado al lado de flores, las matas de café. La situación de seguridad en Bogotá. ¿Cómo está la seguridad? La seguridad es como hoy uno dice, no puedo dar papaya. Es permitir que uno no esté pendiente para que lo atraquen o sitios que no debe ir. Pero el resto no pasa nada. Si yo me voy por la calle con el teléfono en la mano y paso por un sitio feo, pues es posible que me lo rapen, me lo roben. Pero si yo lo tengo guardado en el bolsillo y estoy pendiente, no me pasa nada. Tiene para mí de los sitios más lindos que tiene Colombia es lo que llamamos la zona cafetera. La zona cafetera está más o menos a 8 horas de acá en bus, pero los pueblos son muy lindos y muy cercas. Es rico. Café. El café sí, Café. es una delicia. Café thực sự rất là ngon các bạn ạ. Zona cafetera. Cafetera. Cô cho mình xem một vài tấm ảnh về cái khu vực chế biến cà phê rất nổi tiếng của Colombia. Bueno. Acá íbamos, mire. Bây giờ chúng ta sẽ trò chuyện với Clara một chút. Bây giờ chúng ta sẽ trò chuyện với cô một chút, tại vì là mình không nói tiếng Tây Ban Nha và cô ấy không nói được bất kỳ một tiếng gì ngoài tiếng Tây Ban Nha cả, do vậy mà phải nhờ Google dịch này một chút. Mình sẽ hỏi là hiện nay cô sống như thế nào? Yo vivo sola a 2 calles de acá, porque los 2 hijos, el uno vive en Cartagena, que es Fernando, y Juan Pablo, el que conociste, que estuvo acá con nosotros, vive a 2 horas en Fusa. Yo también, es muy emocionante encontrarnos después de 4 años en otras condiciones mucho mejor que en esa época, que fue un momento difícil en un país extraño, que pasen esas cosas tan desagradables. Mình bảo là mình rất mừng khi gặp cô, khi thăm lại cô ngày hôm nay, và cô bảo là cô cũng rất là vui vì cô đã giúp mình trong thời gian khó khăn, trong lúc khó khăn. Một người nước ngoài đến từ một quốc gia rất là xa xôi và đã gặp nạn ở đây, và cô đã giúp đỡ. Lo hice con mucho cariño, con mucho afecto, porque lo vi como si fuera mi hijo, que estuviera herido y enfermo y malo, y entonces para mí era muy importante estar ahí. Mình đã cảm ơn cô ấy vì đã giúp đỡ mình trong cái thời gian rất khó khăn của 4 năm về trước, và cô ấy bảo là khi cô ấy thấy mình ấy, thì cô cảm thấy như một người con trai đã bị thương, bị ốm, và do vậy mà đó là một cái việc là đây nó cái điều hiển nhiên là cô giúp, và cô thấy điều đó rất quan trọng, giúp đỡ người khác rất quan trọng. Mama colombiana. Mamá colombiana, una vieja. Đây là người mẹ Colombia của mình. Sí. Nếu điều kiện cho phép thì cô ấy tới Việt Nam thăm cháu. Cháu mời cô tới Việt Nam, đất nước cháu, để
thăm cháu. Pero siempre estás es viajando. Yo te veo en muchos países haciendo hasta yoga, que me gusta mucho a mí, y te veo que pareces una serpiente de flexible. Eso así, así, y así, así. Tengo ejercicios de yoga. Tú haces muchos ejercicios de yoga. Yo hoy tengo una pregunta siempre. Cuando te atracaron acá, ¿tú luchaste? Có hỏi lại là khi mà mình bị cướp ấy thì mình có đấu tranh, mình có chống lại không để không bị mất các thứ đồ không? Tại vì cô thấy là cái vết thương của mình cái thời gian đó rất là nặng các bạn ạ. A ver, dígame. Yeah. Sí, lo luchó. Có, cháu đã chống trả lại rất là quyết liệt để bọn cướp không lấy được đồ của cháu. Yo sabía que luchó. Có bảo cô biết rồi tại vì cô thấy là Porque tengo con la cabeza así. Entonces yo dije, él la luchó mucho, la luchó mucho, como quien persigue un ratón y se la gana uno. Si el ratón le gana, y esta yo creo que la perdió, esta pelea la perdió. Yo creo que esta pelea no la ganó nunca. El estado en que llegó fue muy fuerte, muy malito. Sí, muy Tức là malo. ý cô là mình đã chiến đấu rất là hăng và mặc dù là bị đánh nhưng mà chiến đấu như một con chuột chống lại con mèo khi bị mèo nó vồ, nhưng mà cuối cùng thì vẫn bị thua. Yo lo vi muy mal. Yo dije, uy, este tuvo una pelea dura. Ngồi ôn lại một chút ký ức của ngày xưa. Pero siempre te robaron. Siempre te robaron. Và như cô cũng nói thì cuối cùng thì bọn trộm bọn cướp ấy nó cũng lấy được đồ đạc của mình, mặc dù là cũng đã chiến đấu chống lại chúng nó. Sí, como. Mặc dù chiến đấu nhưng vẫn mất tất cả những cái đồ. Pregunto, ¿quiere ir a almorzar y lo invito? ¿A algo típico? Diga, ya. Camille lo invito a almorzar y comemos algo típico de Bogotá. Bây giờ cô mời mình đi ra ngoài đi dạo và sau đó mà đi ăn uống cái gì đó. Claro, Camille. Vamos. Y pasamos por Marley para que tome fotos. ¿Sí? La clínica Marley para tomarle fotos, Camille. Vamos a ir a almorzar. La clínica. No, es allí. Ah, Ahora vamos a buscar. ¿Quiere primero almorzar? ¿Tú, Vamos para. ¿Tu salud? Mi salud, bien. Cumplí 17 años de un infarto y de cirugía de corazón abierto. Llevo 17 años disfrutando la vida. Đây chính là cái bệnh viện mà cô ấy đã đưa mình tới đây để điều trị sau cái cuộc tấn công đó. Đây, Clínica de Mari. Clínica de Mari. Sí. Allá está toda la carta.
mondongo. Es una de las partes del estómago de la vaca. Es rico. Rất là ngon, một món ăn giống một cái bộ phận nội tạng đó của lợn, rất là ngon, làm theo kiểu Colombia, món đặc trưng của Colombia, vâng, tuyệt vời các bạn ạ. Dicen que es la parte es muy baja en calorías esta parte. Tuyệt vời, rất là ngon. Các bạn thấy cô ấy như một người mẹ thực thụ không? Cô rất là quý mến và chiều. Es muy rico. Còn đây là cái món mình đặt, đây cũng là một cái món rất đặc trưng của Colombia. Trông rất là bắt mắt, món nào cũng ngon. Còn nhà hàng này thì rất là đông. Está rico o no? Si es bueno. Pito pago yo. No. Sí. Sí, señor. Các bạn có biết không? Cô Clara, cô vừa dẫn mình ra nhà băng cổ, sau đó rút tiền Ya solo para. và rúi cho mình một chút tiền. Mình nhất định không lấy nhưng mà cô vẫn muốn tặng một chút tiền để làm quà. Thật là đáng trân trọng và đáng quý. ¿Quiere ir donde yo vivo? Gracias. Chao. ¿Quiere Gracias. ir donde yo vivo? Ôn lại kỷ niệm một chút, các bạn thấy, các bạn có tin được rằng cô Clara năm nay đã 77 tuổi không? Nếu mà mình nhìn thì là mình đoán thì cô ấy chỉ khoảng tầm 63, 64 đây. Không tưởng tượng nổi, cách ăn mặc của cô cũng trẻ và cái gương mặt của cô cũng rất là trẻ luôn. Rất là khỏe mạnh. Yeah. English. Todos los días. English. Sí, sí. O sea, yo te oigo hablar inglés y entiendo. Me da pena hablar, pero entiendo. Entiendo. Llevo mire, 24. Mire. Wow. Các bạn có biết bí quyết mà cô Clara rất là khỏe ở cái tuổi này không? Đó là cô ấy rất thích ví dụ như là thêu dệt này, may vá. Đây có cái máy may này của cô đây. Và như chúng ta vừa thấy thì cô còn học thêm ngoại ngữ, học tiếng Anh nữa. Đây là cái sản phẩm của cô đã đan ra. Cái mũ của những người bộ lạc ở Colombia. Y este también. Este también lo hago yo. Y aquí tengo otra, mire. Me gusta. Y le pongo esto que se usa y mire esta, y mire esta. Y Tự đan rất nhiều cái túi và cái mũ. todo hago yo. Me gusta. Te gusta. Me gusta. Me gusta. Cô rất thích đan. Và chưa dừng lại ở đó thì cô Clara có tâm sự là cô ấy tập rất nhiều thể thao, tập rất nhiều bài tập hàng ngày. Cô ấy không thể ngồi một chỗ và luôn phải chuyển động. Yo también. Ví dụ bài tập này sẽ giúp cho cơ bắp thư giãn và làm cho chúng ta rất là dễ chịu. Cô muốn là một người lúc nào cũng linh hoạt, lúc nào cũng chuyển động và cô ấy không thể ngồi một chỗ. Và các bạn hãy để ý xem những bài tập mà cô ấy vẫn còn đang tập ở cái tuổi này. Và khi chúng ta nhìn này thì không có gì ngạc nhiên lắm khi thấy cô ấy bây giờ vẫn rất là trẻ ở tuổi 77. Vẫn rất hăng say luyện tập thể thao để giữ cho một sức khỏe bền vững. Chaito, un Gracias abrazo. por todo. Adiós, que te vaya muy bien. Bueno, ok. Un tan y derecho a la vuelta. Bueno, un abrazo. Muchas gracias. Me escribes. Me escribes. Sí, Me escribes. Éxitos. Me cuenta, fotos. Chao. Và như vậy là cuộc gặp gỡ của mình với cô Clara đã diễn ra như vậy. Mặc dù có một chút rào cản về ngôn ngữ,
xong cuộc gặp gỡ theo mình vẫn diễn ra rất là thành công, rất là cảm động, và mình rất vui mừng được gặp lại người đã cứu mình ngày xưa và xem cô bây giờ sống ra sao. Và có một điều mình không muốn đến thăm trong cái chuyến viếng thăm này, đó là cái nơi mà diễn ra cái cuộc tấn công đó, mặc dù cái nơi đó khá là gần cái nơi ở của cô Clara. Và tới đây mình xin kết thúc video này tại đây. Xin chào các bạn từ thủ đô Bogota, Colombia, và các bạn hãy chờ đón xem trải nghiệm tiếp theo rất thú vị ở quốc gia này nhé.